Trong nhiều năm qua, Washington đã siết chặt kiểm soát đối với ngành công nghệ của Trung Quốc nhằm hạn chế quyền tiếp cận các chất bán dẫn tiên tiến và cắt đứt chuỗi cung ứng. Trong bối cảnh đối đầu công khai đó, một phái đoàn khổng lồ gồm những chính trị gia và lãnh đạo doanh nghiệp quyền lực nhất nước Mỹ đang chuẩn bị cho một hội nghị thượng đỉnh mang tính xứng còn tại Bắc Kinh. Những người tham gia các cuộc đàm phán này là các giám đốc điều hành của những tập đoàn kiểm soát công nghệ và tài chính toàn cầu, bao gồm lãnh đạo của Apple, Visa và Citigroup. Nvidia hiện đối mặt rủi ro tài chính cực lớn. Việc mất quyền tiếp cận thị trường AI của Trung Quốc với 1,4 tỷ người tiêu dùng sẽ khiến một phần rất lớn doanh thu toàn cầu của họ bị đe dọa. Donald Trump được cho là sẽ dẫn đầu các ông lớn doanh nghiệp này tiến thẳng vào trung tâm quyền lực của Bắc Kinh nhằm kiểm soát căng thẳng ngoại giao. Sự hợp tác này vẫn tiếp diễn bởi vì một sự tách rời hoàn toàn và đột ngột giữa nền kinh tế Mỹ và Trung Quốc sẽ kích hoạt một cuộc sụp đổ tài chính lẫn nhau mà cả hai bên đều chưa có đủ hạ tầng để tồn tại. Sự phụ thuộc của Apple cho thấy mức độ liên kết sâu sắc giữa hai nền kinh tế. Khoảng 80% hoạt động lắp ráp iPhone toàn cầu của hãng phụ thuộc hoàn toàn vào cơ sở sản xuất của Trung Quốc. Boeing cũng cần thị trường Trung Quốc để duy trì khả năng cạnh tranh. Đơn đặt hàng 500 máy bay từ Trung Quốc là phao cứu sinh quan trọng trong lúc hãng đang chật vật cạnh tranh với Airbus. Hãy nhìn vào thời hạn thỏa thuận đinh chiến thương mại hiện nay. Bắc Kinh muốn có thời gian ân huệ thuế quan kéo dài 1 năm, trong khi Washington chỉ chấp nhận giới hạn 6 tháng, dùng khoảng thời gian này để tiếp tục hạn chế quyền tiếp cận chip AI của Trung Quốc trước khi Bắc Kinh đạt được khả năng tự chủ công nghệ. Khi Washington quyết tâm siết chặt quyền tiếp cận công nghệ trong vài tháng tới, động lực thương mại hiện tại đang bước vào giai đoạn biến động cực lớn, buộc các tập đoàn phải tìm kiếm nền tảng ổn định hơn cho chuỗi cung ứng của mình. Bản đồ này cho thấy vai trò của miền Bắc Việt Nam như một van xả áp chính cho áp lực kinh tế đó. Chuỗi cung ứng đang dịch chuyển qua biên giới từ miền Nam Trung Quốc. Các công ty Trung Quốc đang chuyển dây chuyền lắp ráp sang các khu công nghiệp của Việt Nam để né tránh thuế quan Mỹ và che giấu nguồn gốc xuất khẩu. Sự dịch chuyển này đã thu hút sự chú ý của Washington. Các phái đoàn ngoại giao Mỹ đã khảo sát những tỉnh như Hưng Yên nhằm thiết lập sự hiện diện trực tiếp hơn của Mỹ trong khu vực. Mỹ hiện đang phát tín hiệu với chính quyền địa phương Việt Nam rằng việc thu hút vốn công nghệ Mỹ phụ thuộc vào việc triển khai các khung pháp lý minh bạch và các tiêu chuẩn quốc tế trong quản trị công. Việt Nam đã trở thành một đấu trường nơi Mỹ và Trung Quốc cạnh tranh để giành quyền kiểm soát gián tiếp đối với trung tâm sản xuất tiếp theo của thế giới. Hàn Quốc và Nhật Bản cũng đang đổ lượng vốn khổng lồ vào Việt Nam để bảo vệ lợi ích của họ trước nguy cơ đứt gãy kinh tế Mỹ-Trung. Các tập đoàn Hàn Quốc như Samsung và SK Group đang nâng cấp hiện diện tại Việt Nam bằng cách xây dựng các phòng nghiên cứu AI tiên tiến và trung tâm thiết kế bán dẫn tại Hà Nội, vượt xa mô hình lắp ráp đơn thuần trước đây. Tokyo nhìn nhận sự chuyển dịch này dưới góc độ an ninh quốc gia. Nhật Bản xem việc xây dựng một cơ sở công nghiệp an toàn tại Việt Nam là điều cần thiết để tránh bị cô lập nếu xảy ra khủng hoảng tại eo Đài Loan. Để đảm bảo tương lai công nghiệp của mình, Nhật Bản đang hợp tác với Việt Nam để khai thác các mỏ đất hiếm với mục tiêu phá vỡ nguồn cung ứng hiện tại phụ thuộc vào Trung Quốc. Các nền kinh tế tiên tiến của thế giới đang neo chuỗi cung ứng tương lai của họ vào Việt Nam nhằm đảm bảo khả năng tồn tại trong một thị trường toàn cầu bị chia rẽ. Trong thời đại hiện đại, quyền kiểm soát chỉ một chip vi xử lý có thể quyết định sức mạnh quân sự, tài chính và chính trị của một quốc gia. Các tập đoàn như Nvidia và Intel đang tích hợp Việt Nam vào các hoạt động kỹ thuật cốt lõi của họ, dùng Việt Nam cho thiết kế chip cấp cao và phát triển trung tâm data. Sự chuyển dịch này tạo nên thay đổi lớn về nhu cầu lao động khi nhu cầu lao động lắp ráp thủ công dần bị thay thế bởi nhu cầu về kỹ sư chuyên môn cao và các nhà khoa học data. Việt Nam đang trở thành một trung tâm công nghệ chiến lược trong chuỗi cung ứng toàn cầu. Tốc độ tăng trưởng công nghiệp nhanh chóng đang gây áp lực lớn lên quy hoạch đô thị hiện tại của Việt Nam. Quốc gia này giờ đây phải tìm cách quản lý làn sóng đổ bộ của các ngành công nghiệp và người lao động, không làm quá tải các thành phố. Khu đô thị mới Hùng An New Area của Trung Quốc đang được xem như một mô hình thử nghiệm cho quá trình chuyển đổi này, cho thấy cách giao thông tốc độ cao và tích hợp dữ liệu có thể tái cấu trúc không gian đô thị của một quốc gia. Những thành phố như Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đang đối mặt với thách thức nâng cấp hạ tầng và hệ thống giáo dục để hỗ trợ cho sự mở rộng công nghệ cao này.
Cuộc cạnh tranh công nghệ giữa Washington và Bắc Kinh đang làm dịch chuyển nền tảng của thương mại Waiku, thay đổi trung tâm của chuỗi cung ứng thế giới.